Mến chào các bạn, mình là ngôi nhà mơ ước 1. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Thời gian qua mình có làm một số mẫu nhà kinh điển truyền thống ở nông thôn như là nhà ba gian, nhà mái Thái. Trong đó thì cái mẫu nhà ba gian được rất nhiều bà con mình ưa chuộng, lựa chọn và đón nhận cái mẫu nhà truyền thống ở miền Tây này. Chính vì vậy mà ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người thêm một cái phiên bản nữa của mẫu nhà ba gian truyền thống ở nông thôn gửi đến mọi người tham khảo. Có thể nói hiện nay khi mà xây dựng nhà thì bà con mình có rất là nhiều những cái phương án để mình lựa chọn, trong đó như là nhà hành lang chữ là nhà mái Thái, nhà mái Nhật và còn rất là nhiều những cái phương án nhà khác. Tuy nhiên từng cái phương án nhà một nó sẽ có một cái điểm hay, điểm mới lạ và điểm đặc biệt khác nhau. Và ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người cái mẫu nhà ba gian được phá cách mái lợp, chia sẻ đến mọi người tham khảo cái mẫu nhà này, và cũng rất là hy vọng mẫu nhà này góp thêm sự phong phú và đa dạng để mọi người có thể lựa chọn tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà giấc mơ ước. Dù hiện nay có rất là nhiều những cái mẫu nhà hiện đại và có một cái sự giao thoa hội nhập kiến trúc như là nhà mái Thái, nhà mái bằng, nhà mái Mỹ, nhà mái Nhật, thì trong đó cái mẫu nhà ba gian vẫn có một cái chỗ đứng rất là vững chắc ở trong lòng bà con của mình. Vì cái mẫu nhà này ngoài cái vẻ đẹp kiến trúc, nó còn mang cái giá trị hoài cổ, và đây có thể nói chính là một cái mẫu nhà cổ điển rất là đặc trưng ở miền Tây Nam Bộ. Bản thân mình cũng rất là yêu thích nét cổ điển của những cái mẫu nhà truyền thống ở miền Tây. Chính vì vậy mà mình đã thực hiện rất là nhiều những cái mẫu nhà cổ điển này để gửi đến mọi người tham khảo. Và kèm theo đó, trong cái mẫu nhà mà mình giới thiệu trong cái video này, nó có rất là nhiều những cái điểm mới lạ, điểm phá cách để tạo nên cái điểm nhấn và điểm mới mẻ cho cái mẫu nhà truyền thống này. Mẫu nhà mà mình chia sẻ trong ngày hôm nay có cái mặt tiền chiều rộng là 8m và cái chiều sâu là 12m, được thiết kế đầy đủ công năng. Mình xin chúc mừng gia chủ sở hữu một cái mảnh đất chuẩn bị xây nhà với cái chiều rộng mặt tiền là từ 8m trở lên. Vì với cái chiều rộng mặt tiền này mình có rất là nhiều những cái phương án để mình lựa chọn, như là nhà hành lang chữ L, nhà đôi. Và ngày hôm nay mình giới thiệu cái mẫu nhà này với cái hành lang hay còn gọi là cái hàng ba ở phía trước. Vì cái chiều sâu của cái nhà này nó rất là hạn chế, chính vì vậy mà mình sẽ không chọn cái phương án nhà chữ L cho cái gia chủ này. Mẫu nhà này mình đặt tên đó chính là nhà mái lợp nha các bạn. Nhà mái lợp tại cái vị trí hàng ba phía trước, và từ cái vị trí hàng ba trở ra phía sau đó chính là mái xuôi, một mái đập tôn. Điểm nhấn và điểm đặc biệt của cái mẫu nhà này đó chính là những cái dè mái các bạn, tạo nên một cái điểm nhấn rất là mới mẻ và là một cái điểm phá cách cho cái mẫu nhà này. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà ba gian mà mình chia sẻ trong cái video này nhé. Được thiết kế đầy đủ công năng cái phần sảnh đệm phía trước, một phòng khách kiêm phòng thờ, hai phòng ngủ, một nhà vệ sinh ở khu vực bếp và phòng ăn. Có thể nói là công năng nó đầy đủ, sử dụng cho một gia đình trẻ hai thế hệ. Phần sảnh thì rộng 2m, còn cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bằng 5 cấp, tổng chiều cao nền là 750. Cái phần thân nhà là cao 3,9m, cái phần mái nhà là cao 1,2m. Có thể nói khi nhìn vào cái mẫu nhà này, các bạn sẽ hô lên rằng là nó rất là mới mẻ và hiện đại. Mặc dù ấn định là nhà ba gian nhưng mà được phá cách và tạo một cái nhiều cái điểm nhấn rất là mới mẻ và hiện đại. Về vật liệu thì gạch nền sẽ được chọn là gạch 80x80, còn về cửa thì sẽ được chọn là cửa nhôm xin pha màu trắng, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên thanh mảnh và hiện đại hơn. Còn về cái phần trần thì sẽ được chọn là trần thạch cao, chỉ cấp hết toàn bộ khu vực công năng cho cái ngôi nhà này. Cái điểm nhấn của ngôi nhà này nó đến từ cái phần mái các bạn. Cái phần mái tại cái vị trí hàng ba thì được đổ mái nghiêng,
còn từ cái hàng 3 chở ra phía sau là máy xuôi một máy. Về màu sắc thì mình sẽ chọn cái màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn lúc này đó chính là màu xanh nha các bạn. Mặc dù là ấn định ban đầu là theo cái phong cách nhà ba gian, nhưng mà nó cũng rất là mới mẻ, hiện đại, bắt kịp được thời đại, và nó không có đổi thời. Đó chính là toàn bộ cái cảm nhận của mình sau khi thiết kế xong cái mẫu nhà này. Nhằm giúp cho cái mặt tiền của ngôi nhà này nó có thêm cái điểm nhấn và trở nên cứng cáp hơn, thì mình sẽ thiết kế những cái lan can. Lan can là một cái cấu kiện trang trí rất là đắt giá, nó giúp liên kết những cái cây cột lại với nhau, kèm theo đó tạo nên một cái điểm nhấn và an toàn trong quá trình lưu thông đi lại. Thì mình cũng khuyên bà con mình nên tập trung trang trí cái lan can này, vì đây chính là một cái cấu kiện trang trí rất là đắt giá cho cái ngôi nhà của mình. Phần mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp. Cột thì đã được thiết kế là cột vuông, ốp gạch trang trí 35 x 35. Còn cái điểm nhấn tiếp theo của cái mẫu nhà này đó chính là cái phần cửa các bạn. Cửa thì sẽ được phân cấp thành cửa lớn nhỏ rất là đầy đủ, nhằm giúp cho mặt tiền của ngôi nhà này nó trở nên sáng và nó có cái điểm nhấn được nhiều hơn. Thì mình sẽ ốp gạch 80 x 80 để trang trí nha các bạn. Để tạo được một cái điểm nhấn thì tại cái vị trí cửa sổ thì mình sẽ ốp gạch chỉ, giúp cho cái phần này nổi bật lên cái điểm nhấn của nó được nhiều hơn. Sau đây mình chia sẻ một phần bà con mình rất là quan tâm là về cái phần cái chi phí hoàn thiện của cái mẫu nhà ba gian cái hàng 3 trước như thế này là bao nhiêu, thì được chia làm hai phần. Phần nhân công hiện nay nó dao động khoảng từ 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông. Còn về hoàn thiện cái vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này nó dao động từ 4 triệu cho đến 4,5 triệu trở lên 1 mét vuông, tùy theo cái cách mà mình trang trí, cách mình sử dụng vật liệu nha các bạn. Như vậy tổng cái diện tích xây dựng của ngôi nhà này là 96 m², và mình tạm tính cái hoàn thiện cái mẫu nhà này cho gia chủ là 4,2 triệu 1 m². Thì như vậy hoàn thiện cái ngôi nhà này đó chính là 403 triệu nha các bạn. Tuy nhiên với một cái chi phí này thì mình sẽ không có sử dụng cái phương án là ốp gạch trang trí nội thất, và chỉ ốp gạch tại một số vị trí tạo cái điểm nhấn nhất định mà thôi. Tuy nhiên mình cũng chia sẻ một phần là với cái chi phí bên mình đưa ra tư vấn cho gia chủ thì nó chính xác khoảng từ 80 cho đến 90%, vì nó còn tùy thuộc vào cái thời điểm mà mình xây dựng, cách mình sử dụng vật liệu và cái cách mình trang trí mà cái giá thành của nhà này nó có thể là tăng giảm. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà ba gian hàng 3 trước, gửi đến mọi người tham khảo. Và cái mẫu nhà này mình đặt đó chính là mẫu nhà ba gian mái lợp nha các bạn. Video của mình đến đây là xin kết thúc. Bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Ở nông thôn mà mình xây dựng được một cái ngôi nhà ba gian hiện đại như thế này, có thể nói nó sẽ tạo nên một cái điểm nhấn rất là sáng ở cái địa phương nơi ngôi nhà này xây dựng. Và đây chính là một cái mẫu nhà mà rất là phù hợp với gia chủ yêu thích cái vẻ vài cổ của mẫu nhà ba gian, và kèm theo đó là rất là mong muốn khao khát tạo nên những cái điểm nhấn, điểm ấn tượng riêng cho cái ngôi nhà của mình. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà ba gian mái lợp này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết, để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà cấp 4 ba gian hàng 3 trước mái lợp mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.